Knowledge You Think là một dự án phi chính phủ bắt đầu từ tháng 7 năm 2011, xuất phát từ ý tưởng của 6 thành viên đã tham gia chương trình Thủ lĩnh Thanh niên ASEAN năm 2010, được tài trợ bởi Đại sứ quán Hoa Kỳ và tổ chức tại Trung tâm Nghiên cứu Đông Nam Á thuộc trường Đại học Northern Illinois. Đối tượng cơ bản của dự án là những trẻ em khuyết tật hoặc có hoàn cảnh khó khăn nhưng có năng khiếu nghệ thuật. Dự án cũng hướng tới cộng đồng nói chung với mong muốn thay đổi được cái nhìn của mọi người đối với những trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt và mong rằng các em sẽ nhận được nhiều hơn những sự giúp đỡ của cộng đồng và xã hội. Mục tiêu chính của dự án lần này là các em đang theo học tại Trung tâm Nghệ thuật Tình Thương. Sau đây chúng ta sẽ có một cuộc trò chuyện với nghệ sĩ nhân dân Tường Vi. Thưa mẹ có thể cho con biết là cái lý do mẹ thành lập Trung tâm Nghệ thuật Tình Thương đúng không ạ? Mình thành lập Trung tâm Nghệ thuật Tình Thương này trong những năm 1992. Lúc đó thì mình cũng đã trải qua 40 năm quân đội rồi. Thì lúc đó mà mình về hưu, thì trước khi về hưu thì mình cũng đã có cái suy nghĩ là sau khi mình về hưu mình sẽ làm một cái gì đó có ý nghĩa. Có một lần các cháu đến rình nghe ở ngoài sân ấy, và mình bắt được các cháu đang rình nghe thì mình rất là cảm động. Các cháu bảo thưa mẹ Tường Vi, chúng con là một cô S, chúng con có nguyện vọng muốn là mẹ hát cho chúng con nghe, và có nguyện vọng là mẹ dạy cho chúng con hát để chúng con đỡ buồn. Và mình đã tập hợp các cháu lại và thành lập câu lạc bộ nghệ thuật Tình Thương. Nằm trong một con ngõ nhỏ thuộc tập thể quân đội, phố Mai Dịch, quận Cầu Giấy, Hà Nội, Trung tâm Nghệ thuật Tình Thương, hay thực chất là nhà của nghệ sĩ nhân dân Tường Vi, là nơi học tập của rất nhiều em qua 19 năm, và đây cũng là nơi trưởng thành của rất nhiều nghệ sĩ nổi tiếng. Thưa nghệ sĩ nhân dân Tường Vi, có thể cho con biết là cái mục tiêu của mẹ khi thành lập Trung tâm Nghệ thuật Tình Thương là gì được không? Mục đích của mình là đem lại cái tình yêu thương cho trẻ em thiệt thòi và góp phần giúp các em đỡ nghèo đó. Và sau này Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam bầu vào ban chấp hành Trung ương Hội thì nó có cái tiêu chí là bằng âm nhạc phục hồi chức năng tâm hồn, góp phần phục hồi chức năng tâm hồn cho trẻ em thiệt thòi. Thì mình làm theo tiêu chí đó cho đến bây giờ, và cũng bằng âm nhạc các em lấy đó làm nghề, cho nên cái tạo điều kiện cho các em có việc làm, nhất là những em thiệt thòi. Thưa nghệ sĩ nhân dân Tường Vi, nghệ sĩ có thể cho chúng con biết được là trong cái quá trình thành lập trung tâm thì trung tâm đã có những khó khăn gì? Qua quá trình thành lập như thế gần 19 năm rồi, nhưng cho đến năm nay là năm thứ 19 thì trung tâm cũng chưa có một sự hỗ trợ nào của nhà nước. Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam chỉ cho một con dấu để hoạt động về pháp lý thôi, còn thì về tài chính thì không có. Cho nên quá trình 19 năm qua thì mình phải suy nghĩ nhiều và trăn trở nhiều để lo lắng làm thế nào để có kinh phí để cho các cháu ba trung tâm có thể tồn tại và đứng vững và phát triển được. Thì trong khó khăn đấy thì trung tâm đã đạt được những thành tựu gì không ạ? Qua 19 năm thì có 45 em thi đỗ vào các nhạc viện như là Nhạc viện Quốc gia Việt Nam, rồi là Nhạc viện Hà Nội, rồi Nhạc viện Huế. Cũng có 2 em thi đỗ vào trường nhạc thành phố Hồ Chí Minh. Nhiều em trưởng thành như là Hà Trương, như Bích Diễm, như Avenin. Nối tiếp truyền thống của các đàn anh đi trước, các em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn đang theo học tại Trung tâm Nghệ thuật Tình Thương vẫn tập luyện chăm chỉ hàng tuần, mong sẽ được mang tiếng hát, mang tài năng của mình cống hiến cho xã hội, và cũng muốn chứng minh với mọi người rằng tuy họ tàn nhưng không phế. Và sau đây chúng ta sẽ có một cuộc trò chuyện với một giọng ca tài năng đang theo học tại Trung tâm Nghệ thuật Tình Thương. Chào các bạn, mình là Avenin, năm nay mình 23 tuổi. Mình sống ở huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế. Trong đêm một bàn chân bước để diễu lang thang trên đường, ánh mắt của em rất buồn vì em không biết đi về đâu. Bố mình ngày xưa đi bộ đội, mình sinh ra đã bị nhiễm chất độc da cam từ bố, và hiện nay mình 23 tuổi nhưng mà mình vẫn không lớn được, mình chỉ bằng các bạn lớp 2, lớp 3. Khi mình về trung tâm được thầy cô giáo, mẹ Vi, mẹ Tường Vi động viên, mình cảm thấy cuộc sống nó rất là bao la, và đối với mình còn rất có nhiều điều để cần mình khám phá. Mùa hè vừa qua, Đại sứ quán Hoa Kỳ cùng 6 thành viên tham gia chương trình Thủ lĩnh Thanh niên ASEAN năm 2010 đã tổ chức một chương trình vui chơi chạy hè tại Kim Bôi, Hòa Bình
cho các em đang học tại Trung tâm Nghệ thuật Tình Thương. Các em đã có một thời gian thực sự vui vẻ và dường như chuyến đi chơi đã gắn kết trái tim của tất cả mọi người. Và sắp tới, nhằm chào mừng Ngày Quốc khánh Việt Nam và Ngày Lao động Mỹ, một sự kiện âm nhạc mang tên Giai điệu tình thương với sự trình diễn của các em nhỏ cùng các tình nguyện viên đang tham gia dự án sẽ được tổ chức vào đêm ngày 3 tháng 9. Ngoài ra, dự án còn tổ chức những gian hàng trưng bày các sản phẩm thủ công mỹ nghệ do những người khuyết tật của trung tâm làm ra nhằm kêu gọi ủng hộ, quyên góp cho trung tâm. Họ là những người khuyết tật, họ có những hoàn cảnh thực sự khó khăn, họ có những ước mơ mà đối với chúng ta thật là bình thường, nhưng họ không hề như bạn nghĩ. Họ vượt qua đau khổ và tự tin cất cao tiếng hát với lòng đam mê và mong muốn được cống hiến. Và chúng tôi, những người tham gia dự án này, muốn gửi đến tất cả mọi người một thông điệp qua lời bài hát của huyền thoại nhạc pop quá cố Michael Jackson. Together, we make a better world.